Tham quan học tập ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có dịp để có thể thứ nhất là tham quan và tìm hiểu về kiến trúc của bến Nhà Rồng qua các thời kỳ phát triển. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể vào tham quan rất là nhiều những cái hiện vật cũng như là tư liệu quý báu bên trong của bảo tàng. Trong cái nội dung chào đón nhất thiết là phải có tên của công ty du lịch, đơn vị chủ quản của các bạn. Trước hết về yêu cầu của lời chào đón thì phải thể hiện một cái văn phong mà nó vừa ngắn gọn xúc tích nhưng mà cũng chứa rất là nhiều tình cảm trong đó. Mình trân trọng khách, mình cảm thấy khách giống như là một cái niềm vinh hạnh của mình để được phục vụ khách vậy. Chào quý anh chị và các bạn đã có mặt trong buổi tham quan ngày hôm nay. Thì em là Yến, xin phép được đại diện cho công ty du lịch CET Tour sẽ hướng dẫn các anh chị tham quan tại địa điểm khá là đặc biệt ngày hôm nay, đó là bến Nhà Rồng. To visit inside the museum, and now we are at the main gate, the main entrance to visit. And along this main entrance, you can see there's many declarations during the history of Vietnam. The second floor of bến Nhà Rồng is also known as the Museum Ho Chi Minh. Is dedicated to preserving and showcasing artifacts and exhibits related to the life and revolutionary activities of President Ho Chi Minh.